Chào các bạn, hôm nay Khanh sẽ làm một cái video clip hướng dẫn cho các bạn về cái cách mà chúng ta vào trong xe khi các bạn bấm cái chiếc remote này mà không có tác dụng. Thì khi mà các bạn bấm chiếc remote này không có tác dụng thì nó sẽ xảy ra hai trường hợp. Đầu tiên, trường hợp là cái remote của các bạn hết pin. Cái trường hợp thứ hai là chiếc xe của các bạn hết pin. Thì chỉ có một trong hai trường hợp này thôi, các bạn nhớ nha. Rồi, chi tiết thì cái phía sau video thì sẽ hướng dẫn cách sử dụng, cách vào trong xe và cách đề nổ cho quý vị và các bạn. Thì trước hết Khanh xin phép giới thiệu lại, đây là cái chiếc Hyundai Santa Fe. Thì Hyundai Santa Fe có 3 phiên bản cho bên máy dầu và bên máy xăng. Còn trang bị thì giữa máy dầu và máy xăng cùng một phiên bản là hoàn toàn giống nhau. Thì phiên bản tiêu chuẩn, phiên bản đặc biệt và phiên bản cao cấp thì có 3 phiên bản nha. Còn giá đứng kế bên Khanh đây là cái chiếc Hyundai Santa Fe phiên bản cao cấp máy dầu. Giá của nó là 1 tỷ 245 triệu. Còn nếu các bạn mua máy xăng là 1 tỷ 185 triệu. Đối với trường hợp các bạn mua qua ngân hàng thì chúng ta chuẩn bị trước với số tiền là 400 triệu, bao gồm tổng tất cả những giấy tờ, phí thuế, ra biển số. Phần còn lại các bạn sẽ được vay vốn qua ngân hàng và trả góp hàng tháng, giảm dần theo dư nợ còn lại với số tiền trả góp từ 17 cho tới 18 triệu tùy theo model xe. Cái chương trình này thì chưa bao gồm cái ưu đãi và giảm giá. Thì ưu đãi và giảm giá nhờ các bạn hãy gọi điện cho Khanh theo số điện thoại của phòng kinh doanh 0996 773366 ở phía dưới góc bên phải, để bên Khanh sẽ cung cấp thông tin theo từng thời điểm. Tại vì mỗi thời điểm có mỗi chương trình khuyến mãi khác nhau, nhưng video này sẽ tồn tại suốt nhiều thời gian cho quý vị và các bạn. Còn về hồ sơ vay ngân hàng thì các bạn chuẩn bị trước giùm Khanh chứng minh nhân dân, hộ khẩu, kết hôn hoặc xác nhận độc thân. Những anh chị nào đã vay rồi muốn vay nữa thì bên Khanh vẫn có thể hỗ trợ được. Những anh chị có một nguồn thu tốt nhưng không có khả năng chứng minh thu nhập, bên Khanh vẫn có thể hỗ trợ được cho anh chị để lấy chiếc xe này về. Chỉ có vấn đề duy nhất là hiện tại tất cả các tổ chức tài chính là không nhận nợ nhóm thôi các bạn nha. Các bạn lưu ý giúp dùm Khanh vấn đề này. Thì chúng ta vay, chúng ta không nên để nợ nhóm. Nợ nhóm có nghĩa là trong lịch sử chúng ta vay và có trả chậm, nó gọi là nợ nhóm. Nhớ nha. Rồi, thì bây giờ quay lại chủ đề chính với Khanh và các bạn hôm nay. Khi mà chiếc chìa khóa remote của chúng ta bấm không có tác dụng thì các bạn phải làm sao? Đầu tiên Khanh xin phép giải quyết cái trường hợp là cái chiếc chìa khóa này nó hết pin. Thì khi mà các bạn hết pin á, các bạn bấm cái xe của chúng ta sẽ khi mà hết pin á thì cái xe các bạn bấm á nó sẽ không có tác dụng gì hết. Và các bạn không biết là khi mà chúng ta bấm không tác dụng thì chìa khóa hết pin hay là cái chiếc xe của chúng ta hết pin, không thể nào biết. Thì để biết được các bạn phải vào trong xe thôi. Thì để vào trong xe được thì tất cả đây là hai chiếc chìa khóa của chiếc xe Santa Fe. Đây, hai chiếc chìa khóa. Thì ở phía sau lưng của chiếc chìa khóa lúc nào cũng có cái chìa khóa cơ, bằng cách là các bạn lấy cái gạt để lấy chiếc chìa khóa cơ ra. Đây là chiếc chìa khóa cơ để chúng ta vào xe. Và các bạn cái chiếc chìa khóa này thì các bạn sẽ xài từ 2 đến 3 năm nó mới hết pin, tùy theo người sử dụng nhiều hay ít. Và các bạn có để ngay cái chỗ có từ tính hay không thì nó sẽ hết pin. Các bạn nhớ nha. Thì Khanh có một cái video clip về hướng dẫn thay pin trên chiếc chìa khóa remote này. Các bạn hãy xem, theo dõi cái video đó nếu các bạn hết pin trên remote. Còn về trong trường hợp là cái remote này hết pin thì chúng ta phải giải quyết tình huống như thế nào? Các bạn yên tâm, khi mà nó hết pin thì nó vẫn xài được, chứ không phải là nó không xài được đâu. Nhưng mà các bạn bấm thì nó không có tác dụng thôi. Vẫn xài, vẫn vào xe đề nổ được, các bạn đừng có lo lắng nhiều. Thì đầu tiên chúng ta sẽ giải quyết tình huống là chúng ta sẽ vào trong xe bằng cái chiếc chìa khóa cơ nha. Rồi, vào trong xe bằng chiếc chìa khóa cơ thì các bạn thấy là cái tay nắm cửa của các bạn nè, nó không có cái chỗ nào mà để bỏ cái chiếc chìa khóa cơ vào hết. Thì nhà sản xuất cái này là do họ giấu đi chứ không phải là nó không có. Thì các bạn lưu ý giúp dùm Khanh nha. Thì đây là cái tay nắm cửa, các bạn để ý. Thì các bạn kéo nó ra. Các bạn kéo nó ra. Thì các bạn nhìn phía trong đây. Phía trong đây các bạn sẽ thấy ở phía sau nó là cái chiếc chìa, nó là cái ổ khóa của các bạn đấy. Đây, cái ổ khóa nè. Rồi, thì các bạn lấy cái ngón tay, các bạn đưa vào, móc nè, theo kiểu giống như Khanh nha. Rồi, móc nha. Đẩy nó ra. Rồi, các bạn thấy không ạ? Đẩy nó ra. Rồi, cái ngón tay của Khanh nè. Đó. Thì như vậy
là chúng ta sẽ tìm được cái lỗ để chọt cái chiếc chìa khóa vào. Và khi mà đã có chiếc chìa khóa cơ, cái ổ khóa nó đưa ra rồi, thì các bạn sẽ dùng cái chiếc chìa khóa cơ và các bạn đưa vào để chúng ta vào trong xe. Rồi khi các bạn nhớ giúp dùm Khanh nha, phải quay cái chiếc chìa khóa lên trên. Đây là cái chiếc chìa khóa của các bạn nè. Các bạn quay xuống thì nó sẽ bị vướng. Các bạn nhớ quay lên. Rồi, đưa vào và dặn qua thì chúng ta sẽ mở ra được. Các bạn nhớ nha. Thao tác này đơn giản thôi, nhưng mà các bạn sẽ khó. Lần đầu tiên làm thì nó sẽ khó. Em này, tại vì em này còn zin mà. Lần đầu tiên thì em nào còn zin nó cũng khó hết. Rồi, thì nói vui thôi. Rồi bây giờ khi mà vào trong xe rồi á, khi mà vào trong xe thì chúng ta sẽ tận dụng cái chiếc chìa khóa này để đưa thẳng vào nút bấm đề Start Off để chúng ta đề. Trong trường hợp cái chiếc chìa khóa này hết pin nha. Thì các bạn muốn biết á, là cái chiếc chìa khóa này hết pin khi mà đã vào trong xe rồi, đã mở cửa được xe rồi, các bạn muốn biết là chiếc chìa khóa này hết pin hay là cái chiếc xe của các bạn hết pin. Rất là đơn giản. Các bạn chỉ việc vào trong xe thôi. Và các bạn khi mà mở cửa ra, các bạn thấy đồng hồ táp lô mà nó sáng lên. Đây, đồng hồ táp lô mà nó sáng lên. Nó sáng lên và nó có dấu hiệu là mở cửa nè. Rồi, hoặc là các bạn bấm nút Start Off luôn. Chúng ta sẽ bấm nút Start Off đề. Bấm nút Start Off đề luôn. Đây. Bấm nút Start Off. Rồi, nó lên. Đó. Thì cái xe của các bạn không hết pin. Cái xe của các bạn không hết pin. Còn nếu mà các bạn vào đây mà các bạn bấm nút Start Off mà nó không có tác dụng thì cái chiếc chìa khóa của các bạn là đang hết pin. Thì để giải quyết cái vấn đề này, các bạn đưa thẳng cái chiếc chìa khóa vào nút Start Off và để như vậy nha, như tay Khanh nè, để thẳng vào và nhấn thẳng vào nút Start Off thì nó sẽ sáng lên táp lô và chúng ta chỉ việc đề thôi. Và các bạn lưu ý giúp dùm Khanh rằng khi mà các bạn sử dụng trong trường hợp này thì trong đồng hồ táp lô nó sẽ báo là Cannot Detect. Cannot Detect nha, như cái táp lô của Khanh đây. Tức là nó sẽ không nhận biết được chìa khóa. Tại vì chìa khóa của các bạn đã hết pin rồi. Nhưng các bạn vẫn xài bình thường, vẫn chạy xe bình thường, các bạn đừng lo lắng. Các bạn nhớ nha. Rồi thì đây là cái trường hợp gọi là sử dụng chiếc xe khẩn cấp thôi. Các bạn có thể xài được thêm vài ngày nữa, không có vướng vấn đề gì hết. Vài ngày, một tuần lễ không sao hết nha. Rồi, nhưng mà Khanh khuyên các bạn nên đổi cái chiếc chìa khóa khác và thay pin chiếc chìa khóa của các bạn đi. Một chiếc chìa khóa xài từ 2 đến 3 năm hết pin. Rồi, Khanh đã giải quyết xong cho các bạn là trường hợp đầu tiên khi cái chiếc chìa khóa này hết pin. Cái trường hợp thứ hai là khi mà các bạn vào trong xe rồi mà các bạn nhấn nút đề Start Off mà chiếc xe của các bạn không có nhúc nhích gì hết thì chắc chắn là chiếc xe của các bạn hết pin rồi. Thì khi mà hết pin thì các bạn phải làm sao ạ? Các bạn chuẩn bị giúp dùm Khanh 2 món. Đây, Khanh xin phép giới thiệu. Trên chiếc xe thì các bạn phải để trên xe một trong 2 món hoặc là cả hai nếu các bạn có điều kiện. Đầu tiên là cái cọng dây câu bình. Đây, cọng dây câu bình. Cọng dây câu bình này giúp cho các bạn tự cứu lấy mình trước khi Chúa cứu. Tại vì các bạn sẽ ngoắt một cái anh taxi lại để câu chiếc xe, câu bình lên chiếc xe. Nhưng mà cái anh taxi đó gần như 10 anh là hết 10 anh có. Nhưng trong trường hợp anh đó không có thì sao? Rồi thua luôn. Rồi. Cái trường hợp thứ hai là các bạn sử dụng cái bộ gọi là bộ bơm lớp kích bình. Đây là bộ bơm lớp kích bình. Thì nếu mà chúng ta có cái bộ này thì nó sẽ tiện hơn rất là nhiều. Thì đầu tiên Khanh sẽ hướng dẫn các bạn là sử dụng cái bộ bơm lớp kích bình này. Rồi, đây là cái cục pin nè, đây là cái bộ kích bình nè. Rồi chúng ta sẽ vào trong xe nha. Sau khi các bạn vào mở cửa được xe rồi thì chúng ta sẽ mở nắp capo được, đúng không ạ? Rồi, mở nắp capo thì ngay logo Hyundai nè. Bên phải của logo Hyundai các bạn đưa tay vào, các bạn lẫy cái cần lẫy qua, các bạn đừng có gạt qua gạt lại nha. Rồi, bên phải, ngay bên phải nè. Các bạn có cái cần lẫy, rồi đưa lên. Các bạn lưu ý giúp dùm Khanh là bình ắc quy nằm ở vị trí này. Chỗ này là dấu trừ là cọc mát, nó gọi là cọc mát, và dấu cộng nó gọi là cọc dương.
Và bình ắc quy của các bạn sẽ được bảo hành 1 năm hoặc 20.000 km tùy theo điều kiện nào đến trước, chứ không phải là bảo hành chung với chiếc xe 3 năm hoặc 100.000 cây. Các bạn lưu ý giúp dùm Khanh nha. Còn thường bình ắc quy sẽ hư sau khoảng 1 năm đến 1 năm rưỡi, trong khoảng đó. Hoặc là các bạn may mắn thì sẽ lên được 2 năm, có khi 2 năm rưỡi nó mới hết, nó mới chết bình ắc quy. Tại sao mà Khanh nói như vậy? Tại vì á, một cái lô bình ắc quy mà nhập về để ráp lên được chiếc xe của các bạn thì nó sẽ tồn kho khoảng một thời gian. Và khi mà lắp lên chiếc xe rồi thì để đến tay được các bạn thì nó sẽ mất một khoảng thời gian nữa. Như vậy bình ắc quy trong thời gian lưu kho từ lúc mà sản xuất cái bình ắc quy ra đến lúc đến tay người tiêu dùng rất là lâu. Chính vì vậy là cái bình ắc quy thường đi theo xe sẽ không có độ bền bằng cái bình ắc quy các bạn thay mới. Các bạn nhớ nha, cùng một loại luôn, nhưng cái bình ắc quy thay mới nó sẽ có độ bền tốt hơn. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ giải quyết theo tình huống. Và hết bình rồi thì chúng ta phải giải quyết theo tình huống thôi. Rồi các bạn cắm cái bộ này vào cục pin. Đây, các bạn cắm vào cục pin. Và hồi nãy Khanh có chia sẻ là mát theo mát và dương theo dương. Thì cái phần đây là mát đúng không ạ? Thì chúng ta sẽ kẹp dương trước. Đây, chúng ta mở lên cái phần dương, chúng ta kẹp vào. Và các bạn sẽ kẹp phần mát vào. Rồi, thì chúng ta sẽ bật cái bộ kích bình này lên, bật on nó lên. Bật on nó lên. Thì như vậy là nó sẽ hỗ trợ cho các bạn là nạp thêm dòng, gọi là nạp thêm dòng để kích cái bình ắc quy. Nhưng một số trường hợp Khanh cũng chia sẻ các bạn để bình ắc quy mà nó cạn quá thì rất là khó đề. Thì nếu mà thường á, cái dấu hiệu mà của bình ắc quy á, cái dấu hiệu của bình ắc quy mà nó yếu điện á, thì nó đề sẽ nhựa, là lúc đó các bạn nên dừng ngay và các bạn tắt hết. Và khi mà đề như vậy các bạn tắt hết đèn, tắt hết thiết bị điện, rồi tắt hết hệ thống quạt của máy lạnh giúp dùm Khanh để cho tiết kiệm được điện để chúng ta kích nổ chiếc xe lên. Sau khi kích nổ chiếc xe lên thì chiếc xe nó sẽ tự động và có cái máy sạc, nó sẽ sạc ngược lại, tại vì nó có dynamo mà, nó sẽ sạc ngược lại chiếc xe. Rồi bây giờ trong trường hợp các bạn không có cái bộ bơm lớp kích bình này thì các bạn phải, trong trường hợp các bạn không có cái bộ bơm lớp kích bình thì các bạn phải có cái cọng dây câu bình giúp dùm Khanh. Đây là cái cọng dây câu bình và các bạn mua cái cọng dây này, lưu ý giúp dùm Khanh, chúng ta đừng có tiếc tiền mà mua cái cọng dây rẻ. Nó rẻ hay nó mắc là do cái ruột ở phía trong á, cái ruột ở phía trong mà các bạn sẽ không bao giờ các bạn nhìn thấy đâu. Nếu các bạn mua nhầm ruột nhôm thì chúng ta coi như vứt. Rồi. Và các bạn lưu ý giúp dùm Khanh là cái phần kẹp này thì cái phần miệng của nó là phải bằng đồng luôn. Nếu mà các bạn sử dụng bằng nhôm thì cũng coi như là không có truyền được điện. Các bạn nhớ nha. Và cái cọng dây của các bạn phải dài khoảng tầm 2 mét chứ đừng có mua cái cọng dây ngắn quá. Các bạn tiếc tiền, các bạn mua một cái cọng rẻ thì nó sẽ xảy ra hai vấn đề. Đầu tiên là ruột nhôm. Còn nếu không ruột nhôm thì cái đầu kẹp này là bằng nhôm hoặc là bằng đồng hết thì nó sẽ ngắn có 1 mét, các bạn xài không được đâu. Các bạn phải mua cái cọng dây khoảng 2 mét đến 3 mét. Các bạn nhớ nha. Cọng dây của Khanh thì tương đối dài. Tại sao phải dài? Có những cái trường hợp giống như bây giờ Khanh sẽ sử dụng 2 chiếc Santa Fe đậu sát bên như vậy để Khanh câu chiếc này qua chiếc này kích nổ. Nhưng cái cọng dây quá ngắn thì rất là khó di chuyển, nhất là trong những trường hợp mà các bạn đậu xe dưới hầm á, rất là khó. Các bạn nhớ nha. Một vấn đề nữa là khi mà câu bình á, cái bình của chúng ta nó rất là lớn. Hiện tại là bình này là tới 88 ampere giờ. Thì khi các bạn câu bình thì các bạn nhớ phải sử dụng một cái bình to tương đương khoảng đây. Chứ các bạn sử dụng một cái bình 45 mà đưa vào giống như cái bình Honda City hoặc là Hyundai Accent mà các bạn đưa vào mà nó nhỏ hơn cái bình này thì chắc chắn các bạn rất là khó đề nổ. Bởi vì chúng ta sẽ câu theo nguyên tắc là song song. Thì song song là cái điện áp nó bằng nhau vẫn là 12V nhưng dòng nó sẽ bị chia đôi, dẫn đến là cái bình của các bạn câu vào thì nó sẽ bị giảm công suất rất là nhiều. Giảm điện áp đó, nó gọi là giảm điện áp dẫn đến giảm công suất. Đây do là điện một chiều mà. Thì nguyên tắc câu bình như sau. Đầu tiên thì các bạn chuẩn bị kẹp dương trước. Chúng ta sẽ kẹp dương trước nha. Các bạn nhớ là dấu cộng thì phải theo dấu cộng. Kẹp dương trước.
Rồi các bạn kẹp dương qua dương. Sau khi kẹp dương qua dương xong rồi, các bạn kẹp tiếp là âm qua âm. Thì đây, các bạn kẹp âm qua âm. Các bạn lưu ý giúp dùm Khanh nha, không kẹp ngược nha. Kẹp ngược thì chúng ta sẽ bị gọi là chết cái IC, cái bộ xử lý đó. Các bạn lưu ý giúp dùm Khanh là không được kẹp nhầm dương qua mát nha. Tại vì nhớ nguyên tắc cộng theo cộng, trừ theo trừ. Rồi, thì khi chúng ta mở bình ra thì các bạn nhớ mở mát đầu tiên. Tại vì mát là nguyên cái khung sườn xe. Cái đó là nguyên tắc đối với điện một chiều. Và khi mà các bạn kẹp ngược lại mà có bị chạm, dẫn đến là cái bộ não của xe nó sẽ bị hư luôn, CU nó sẽ bị hư luôn nha. Và các bạn lưu ý giúp dùm Khanh là cái này nè, sau khi cái phần mà dây mát mà vào chiếc xe này mà hết bình á, thì các bạn không được kẹp trực tiếp vào cái phần bình. Tại vì nó sẽ đi qua, nó sẽ chia điện ngay cái bình của các bạn. Mà các bạn kẹp vào phần sườn xe, nó có những cái chấu sườn xe. Rồi, đây là cái phần sườn xe để chúng ta có thể câu vào. Các bạn nhớ nha, đối với Santa Fe là nó nằm vị trí này. Một số loại xe khác thì nó sẽ có những cái phần vị trí khác, hoặc các bạn có thể kẹp, nói chung là cái phần sườn xe là mát nha. Các bạn phải kiếm vào những cái chỗ nào có mát và có một cái đầu đưa lên, đầu cái quy định của nhà sản xuất. Nếu mà các bạn không biết chiếc xe của mình ở vị trí nào thì các bạn có thể xem trong sách hướng dẫn sử dụng. Nếu mà sách hướng dẫn sử dụng mà các bạn không đem, mà các bạn không nhớ coi luôn, thì chúng ta hãy kẹp vào phần sườn xung quanh để cho nó sẽ kích nổ. Tại vì các bạn kẹp thẳng vào bình ắc quy á thì nó sẽ không đúng quy tắc kỹ thuật. Còn quy tắc kỹ thuật như thế nào thì các bạn coi trên Google, họ chia sẻ rất là rõ về nguyên tắc câu bình. Đó là nguyên tắc câu bình nha. Chúng ta không kẹp vào trực tiếp. Cái xe này là cái xe bị hết bình thì không kẹp trực tiếp vào cọc âm. Tại vì nó sẽ bị mất điện, hoặc là nó sẽ có những cái vấn đề về chạm. Các bạn nhớ nha. Rồi, để tăng thêm cái việc mà kích nổ cho nó hiệu quả thì các bạn phải đề máy cái chiếc xe mà cho điện. Đề máy chiếc xe cho điện lên để nó tăng cái dòng lên, các bạn nhớ nha. Và sau khi đề nổ thành công trên chiếc xe này rồi thì các bạn nhớ giúp dùm Khanh, chúng ta sẽ để chút xíu để cho điện áp nó ổn định, nó vào rồi, nó ổn định và dynamo nó sạc đều rồi, thì khoảng vài phút các bạn sẽ lấy ra. Và các bạn lưu ý giúp dùm Khanh, lấy ra thì chúng ta sẽ tách phần mát trước, tách phần mát trước nha, để tách ra hoàn toàn. Rồi sau đó chúng ta sẽ tách tiếp phần lửa. Rồi, tách tiếp phần lửa. Thì như vậy các bạn đã hoàn thành xong cái việc mà câu bình của chiếc xe, giữa chiếc xe và chiếc xe. Các bạn nhớ nha. Hoặc là các bạn nếu mà các bạn muốn mở bình ra các bạn đi sạc, do ở nhà chúng ta có điều kiện thì các bạn sẽ mở theo nguyên tắc giống như hồi nãy Khanh chia sẻ. Cái phần mát, đây là vị trí mát thì các bạn sẽ gỡ các cọc mát này ra trước. Đây là gỡ cọc mát ra trước nè. Các bạn nhớ gỡ cọc này ra trước để kéo ra ngoài. Và chúng ta sẽ mở tiếp cái cọc dương. Rồi đối với cái bình ắc quy của xe Santa Fe thì nó sẽ có một cái con ốc. Đây là con ốc giữ bình. Đây ngay vị trí tay Khanh đây, đây là con ốc giữ bình nè. Thì các bạn sẽ mở con ốc này ra thì chúng ta mới lấy cái bình lên được nha. Rồi, thì trên đây Khanh đã hướng dẫn cho các bạn cái việc mà chúng ta xử lý bình, hết bình nè. Chúng ta xử lý cái remote khi mà vào trong xe, khi cái remote của các bạn hết pin. Và Khanh cũng có một cái video clip về thay pin remote giúp cho các bạn sử dụng xe nó hiệu quả hơn. Thì mong rằng video này sẽ hữu ích cho tất cả quý vị và các bạn sắp mua xe, đang sử dụng xe. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi kênh trong suốt thời gian qua. Thì các bạn nếu cảm thấy yêu thích nhờ đăng ký và nhấn dấu chuông để nhận được những video mới nhất. Còn hỏi về mua xe, vui lòng xin liên hệ số điện thoại 0996 773366 thì bên Khanh sẽ cung cấp những thông tin khuyến mãi theo từng thời điểm. Và lưu ý là Santa Fe thời điểm này đang có khuyến mãi nhiều. Có các màu, đây là màu xanh, đây là màu đỏ, màu trắng, màu vàng, màu đen, màu bạc.
những cái màu có thể cung cấp được cho quý vị và các bạn đem xe về. Còn các bạn muốn hỏi Santa Fe nên chọn máy dầu hay máy xăng thì Khanh cũng đã làm một cái video clip hướng dẫn cho các bạn nên chọn máy dầu hay nên chọn máy xăng để chúng ta sử dụng chiếc xe nó hiệu quả hơn và đúng mục đích. Cảm ơn các bạn. Xin chào và xin hẹn gặp lại.